Cho anh em, ngày mình sẽ test bộ F-Code Izumi. Thùng này là thùng lớn full size, đời cũ hơn cái bộ hôm rồi mới lên tí ha. Ở đây các chí nè, từ 8 luôn nè đến 325 và các chén đầy đủ. Độ mới bộ này rất là cao, anh em nhìn nè, tem nè. Đây giờ mình đang sử dụng cái bơm điện. Cái bơm điện này là chuyên dùng cho ép và cắt bên điện ha. Thì người ta phối luôn một cái tay ở đây để làm cái gì để cho mình thao tác nó tiện, không có phải với qua bên cái bơm làm gì đó. Đẩy cái này. Tự nhả. Bây giờ thì mình sẽ test với dây 240 ha. Đây là đầu cốt của Nhật nè. Enten, dây này là dây nhôm 240. Quay cái đầu lại. Mặt dưới cũng còn tem luôn nha nè. 240 là chơi chí này. 240 thì vô với lại 180. Đây. 180 chưa được luôn. Vô 200 đi. Ok đẹp. Đó. Này được cái so chén nó dễ. Ở cái bơm này là lên áp 700 nó ngắt luôn nha nè. Rồi vô một cái cốt cho nó đẹp đẹp đi. Đây là cái cốt. Cái này là cái ống chụp đầu nha anh em nha. Rất là sáng, rất đẹp luôn nè. Lưng nè, in số luôn nè. Thẳng view đẹp luôn. Này là một jack, một là dính luôn. Cái này dây nhôm loại thép nha anh em, nó không có được cứng như dây đồng đâu. Đó, đầu thì chạy nhảy hoàn hảo. Bơm này anh em bơm lúc áp là tự ngắt luôn. Áp thì bao để canh chỉnh đầy đủ, dầu mới, chung là ok. Anh em cần vui lòng liên hệ 0852 150 488 nha. Nên mà theo size Việt Nam á, là nó tới khoảng chừng 500 ở Việt Nam lận, là nó từ cốt 10 nè đến 500 rồi xong.